万众瞩目的丹会终于开启，内有无数天才地宝以及罕见药材，乃是炼椒盐婉拒曹颖的邀請无字上路，成功迷晕魔獸，破開靈魂屏障。可惜危機並未解。Lúc này, trước những lời khiêu khích của Mộ Cốt lão nhân, Tiêu Viêm quát lớn nói: "Ngươi còn chưa đủ tư cách để lão sư ta phải ra tay." Dứt lời, Tiêu Viêm gầm lên, xung quanh anh ấy, một cỗ hơi thở lạnh lẽo tràn ra, trong nháy mắt, cốt linh lãnh hỏa theo mi tâm của Tiêu Viêm đã từ từ phun ra, tạo thành một luồng sóng áp bức tỏa ra khắp nơi này. Thấy vậy, khắp nơi những cường giả đều cảm thấy kinh ngạc, nhất là Huyền Y, bà lẩm bẩm nói: "Thật không ngờ Dực Trần ngay cả cốt linh lãnh hỏa cũng giao cho hắn, có lẽ lão gia hỏa kia đã coi Tiêu Viêm là đệ tử thân truyền rồi." Nghe vậy, hai người ngồi bên cạnh Huyền Y cũng khẽ gật đầu, theo ánh mắt cả ba nhìn xuống bên dưới. Lúc này, sau khi cốt linh lãnh hỏa bạo phát, Tiêu Viêm đột nhiên có hành động kỳ lạ. Rất nhanh, anh ấy đã xuất ra từng đạo hỏa diễm rồi dồn nó vào bên trong dược đỉnh, khiến chúng dung hợp lại. Nương theo đó, một luồng năng lượng kinh người bỗng nhiên bạo phát, đó bao phủ lấy viên đan dược đỏ sậm bên trong dược đỉnh. Làm xong, Tiêu Viêm dùng bàn tay được bao phủ bởi cốt linh lãnh hỏa hất nhẹ nắp dược đỉnh ra. Nhất thời, theo cái hất tay của Tiêu Viêm, một luồng ánh sáng đỏ rực chói mắt cũng liền phóng thẳng lên trời cao và phóng vào lôi vân với ba màu rực rỡ. Thấy vậy, ba vị cự đầu của đan tháp giật mình kinh ngạc, đồng thời đứng dậy. Trong tình huống đó, Huyền Không Tử lẩm bẩm nói: "Các ngươi còn nhớ năm đó Dực Trần luyện chế bát phẩm đan dược cũng làm ra hành động này hay không? Ngươi nói là thăng linh phương pháp của Dực Trần sao? Xem ra tên đệ tử này của Dực Trần đúng là đã học được hết bản lĩnh. Huyền Không Tử, lúc này có lẽ ngươi phải cảm tạ hắn rồi." Dứt lời, theo ánh mắt ba người nhìn xuống phía dưới, Tiêu Viêm lúc này đã gầm lên, sau đó thanh âm anh ấy hô lớn quát: "Huyết tế phục linh!" Lời vừa dứt, Tiêu Viêm khẽ nhỏ ra một giọt huyết sắc vào lô đỉnh, nhất thời ở bên trong nó lại xuất hiện một cột sáng phóng lên trời cao. Lô vân trên bầu trời kia lại một lần nữa có thêm một loại màu sắc. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người cũng phải kinh hãi. Trên đài cao, Huyền Không Tử lắc đầu thở dài nói: "Ta thật sự hâm mộ Dực Trần, không ngờ lão ta có thể tìm được một đệ tử xuất sắc như vậy." Còn xa xa, cái tên Mộ Cốt lão nhân chứng kiến chuyện này, sắc mặt hắn ta trong nháy mắt trầm xuống, bất giác hắn lẩm bẩm nói: "Muốn vượt qua lão phu, người vui mừng vẫn còn hơi sớm." Dứt lời, Mộ Cốt lão nhân cũng liền phun ra một đoàn tiên huyết vào đoàn ánh sáng chớp mắt. Nhất thời, chỉ trong nháy mắt, năng lượng cũng bạo phát, lôi vân trên bầu trời dần biến đổi, tứ sắc đan lôi cũng liền hiện ra, cùng Tiêu Viêm giống y đúc. Thế nhưng, khi mọi người phía dưới còn đang nhìn thấy hai bên xuất hiện hai đạo đan lôi bốn màu, thì bất chợt bầu trời vang lên tiếng sấm rền. Ngay sau đó, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, đột nhiên từ trong hai đoàn ánh sáng kia, ngũ sắc đan lôi của Tiêu Viêm lại bất ngờ hiện ra. Nhìn sự tình đột nhiên biến đổi này, tất cả đều không khỏi kinh hãi, mọi ánh nhìn cũng đổ dồn về phía Tiêu Viêm với ánh mắt hâm mộ ngập tràn. Còn Mộ Cốt lão nhân, hắn thì không cam lòng, đang định động thủ thì trên đài cao, tinh thần lực của Huyền Không Tử đã bám chặt. Cảm giác không ổn, Mộ Cốt lão nhân chỉ có thể thu hồi sát ý rồi lẩm bẩm nói: "Tiểu tử, người tốt nhất cầu nguyện về sau đừng để rơi vào trong tay lão phu." Đột nhiên, nghe được bên tai truyền đến âm thanh oán độc, Tiêu Viêm quay đầu sang lạnh lùng đáp: "Ta nói rồi, ngươi còn chưa có đủ tư cách để lão sư ra tay. Đan hội còn chưa kết thúc, ngũ sắc đan lôi này lấy thực lực của ngươi mà cũng muốn tiếp được sao? Quả thực chính là người si nói mộng. Việc nhỏ như thế này không cần ngươi phải quan tâm." "Tốt lắm, lão phu sẽ chống mắt lên xem cho thật kỹ, bằng vào thực lực của ngươi, hôm nay làm sao có thể tiếp được ngũ sắc đan lôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười cười, ngẩng đầu nhìn lên lôi vân đang cuộn cuộn kịch liệt trên bầu trời, Địa Yêu Khôi trong nháy mắt xuất hiện. Ngay sau đó, anh ấy lạnh lùng quát: "Lần này phải nhờ vào ngươi rồi, lôi vân tới đây đi." Dứt lời, theo cử chỉ của Tiêu Viêm, Địa Yêu Khôi cũng ngay lập tức lao lên. Trong nháy mắt, trên trời cao đã có một đạo đan lôi kinh khủng khiếp đánh xuống. Trong khoảnh khắc lôi điện đánh vào Địa Yêu Khôi, một trận rung động cũng ầm ầm bạo phát, kinh khí khuếch tán làm đám người xung quanh không khỏi kinh hãi. Quả nhiên, ngũ sắc đan lôi sản sinh ra dị tượng cũng không bình thường. Thấy đạo lôi điện vừa đánh xuống, Tiêu Viêm cũng phải giật mình, ánh mắt có chút nghiêm trọng. Bên cạnh, Mộ Cốt lão nhân, hắn ta cười lớn nói: "Tiêu Viêm, xem ra ngươi đặt niềm tin sai chỗ rồi." Dứt lời, theo ánh mắt hắn nhìn lên, trên bầu trời sau khi đạo đan lôi thứ nhất đánh xuống, trên người Địa Yêu Khôi đã tràn đầy tia điện. Tuy nhiên, dị tượng trên trời cao thì vẫn chưa hết, chỉ sau tích tắc, phong vân đột nhiên cuồn cuộn tản ra, từ giữa trung tâm, một cái đầu cự mãng màu tím cũng từ từ hiện ra. Nhìn con cự mãng khổng lồ đứng giữa trời, Tiêu Viêm cũng phải nhíu mày, còn Mộ Cốt lão nhân, hắn ta thấy vậy thì giang tay cười khoái chí. Thế nhưng, chẳng để hắn ta cười lâu, trên trời cao kia, Địa Yêu Khôi sau khi hướng một đạo lôi kiếp vừa rồi, nó lại một lần nữa phóng lên, cứ như vậy. Một khôi lôi một mãng xà khủng bố lao về phía của nhau, rồi hung hăng va chạm, trong khoảnh khắc hai bên đánh vào, một vụ nổ ầm ầm làm nơi đây như rung chuyển. Thấy thế, sắc mặt Mộ Cốt lão nhân xám xịt lại, hắn ta lẩm bẩm nói: "Khôi lỗi này lại đang hấp thu lôi đỉnh lực sao? Sớm biết như thế, ta đã đem khôi lỗi này hủy đi." Theo ánh mắt hắn nhìn ra xa, Tiêu Viêm lúc này lại đang ngẩng đầu lên trời cao, nở một nụ cười trào phúng.
Phía xa xa, ba vị cự đầu của Đan Tháp cũng vui mừng không kém. Vừa xem, Huyền Y vừa nhìn hai người bên cạnh nói, bảo bối của tiểu tử này xem ra không ít. Mộ Cốt lão hỗn đản kia, sau ngày hôm nay sẽ rất tức giận đây. Lần này, xem như Đan Tháp ta thiếu tên tiểu tử này một món nợ ân tình rồi. Tại lúc ba người bọn họ đàm luận thì trên thềm đá, Tiêu Viêm ánh mắt cũng đang chăm chú nhìn vào Khôi Lôi đang lơ lửng giữa trời. Sau một đòn đầu tiên, nó lại tiếp tục lao lên cùng con mãng xà, mang theo lôi địa khủng bố kia, va chạm một lần nữa làm tiếng ầm ầm vang vọng khắp nơi này. Cứ như thế, cả hai giằng co nhau một hồi, cuối cùng đạo lôi địa giống như con mãng xà kia cũng đổ tung, làm nơi đây như sáng bừng. Sau đó, khi luồng ánh sáng chói mắt trên trời cao từ từ tan đi, Địa Yêu Khôi uy phong lẫm liệt bên trong luồng ánh sáng vàng cũng từ từ hiện ra. Thấy phong vân trên bầu trời biến mất, tất cả mọi người xung quanh nơi đây đều cảm thấy vui sướng khó diễn tả thành lời. Còn Tiêu Viêm, anh ấy mới là người hạnh phúc nhất. Sau khi hấp thu đạo đan lôi vừa rồi, Địa Yêu Khôi rốt cuộc cũng tiến vào cấp độ cao nhất, đó là Thiên Yêu Khôi. Mỉm cười nhẹ, ngay sau đó, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng thu Địa Yêu Khôi lại, ánh mắt anh ấy cũng liền hướng về phía đài cao. Theo anh ấy nhìn về phía xa, Huyền Không Tử rất nhanh thanh âm vang lên nói, đan lôi đã tán, mời chư vị tuyển thủ đem đan dược mình luyện chế lấy ra. Nghe được thanh âm của Huyền Không Tử, tất cả mọi người liền đem đan dược mình luyện chế được rồi để nó trong lòng bàn tay chớp mắt. Đến lượt Tiêu Viêm, khi sinh cốt sung huyết đan dược đem ra, khí tức của nó liền áp chế hết thảy những đan dược còn lại. Thấy vậy, Huyền Không Tử cao giọng nói, đan dược lấy linh tính vi tôn, đan dược quý giá nhất đã sinh ra, mà chủ nhân của nó cũng chính là quán quân lần này, đó chính là Tiêu Viêm. Nghe được lời nói ngắn gọn dứt khoát của Huyền Không Tử, vô số ánh mắt đồng loạt chuyển hướng về Tiêu Viêm cổ vũ, những tiếng vỗ tay như làm vang dội nơi này. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng nở nụ cười, ánh mắt nhìn về phía chân trời, trong lòng nhẹ giọng lẩm bẩm, lão sư, đệ tử không làm người mất mặt rồi. Tuy nhiên phía xa, Mộ Cốt lão nhân hắn ta hậm hực lẩm bẩm nói, thằng nhãi, lão phu thề, nhất định phải tự tay xử lý ngươi. Dứt lời, hắn ta nhìn về phía xa thì thấy Huyền Không Tử bàn tay xuất hiện một quyền trục đưa về phía Tiêu Viêm và nói, trở thành quán quân, ngươi sẽ nhận được một phương pháp tu luyện linh hồn từ thời viễn cổ, sau này ngươi cũng có thể trở thành cự đầu của Đan Tháp. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền đưa hai tay đón lấy quyển trục kia, vừa cầm lấy nó, linh hồn Tiêu Viêm đã ngay lập tức cảm nhận được năng lượng kinh khủng của nó. Nhìn vẻ hài lòng của Tiêu Viêm, Huyền Không Tử nhìn đám người xung quanh nơi này nói tiếp, quán quân đã xuất hiện, 2 ngày sau sẽ là lúc tinh vực mở cửa. Đến lúc đó, 10 người đứng đầu của đan hội đều có thể tiến vào hàng phục Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, ánh mắt Tiêu Viêm hiện lên một sự hưng phấn cực kỳ lớn. Cứ như thế thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã đi tới đại sảnh lớn. Khi anh ấy vừa đến đã thấy 3 vị cự đầu của Đan Tháp cùng đám người Tào Dĩnh xuất hiện. Rất nhanh, thấy Tiêu Viêm, Huyền Không Tử đã liền giới thiệu Huyền Y với anh ấy, chào hỏi một chút, ngay sau đó, mọi người cũng vào chuyện chính. Theo lời của Huyền Không Tử, lần này khi tinh vực được mở ra, bằng mọi cách tất cả mọi người phải ngăn Mộ Cốt lão nhân, không cho hắn ta đạt được mưu đồ với Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Dứt lời, bàn tay Huyền Không Tử khẽ động, chớp mắt ông liền xuất hiện 4 khối cầu, rồi hướng về phía 4 người Tiêu Viêm. Theo như lời ông, nếu như gặp bất trắc, chỉ cần bóp nát viên ngọc này, lập tức sẽ có cường giả của Đan Tháp vào hỗ trợ. Dứt lời, ông nhìn Tiêu Viêm trầm giọng, sắc mặt nghiêm nghị nói tiếp, không thể đưa vào tinh vực quá nhiều người vì sẽ đánh thức Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, do đó phải nhờ các ngươi làm tiên phong. Nghe vậy, Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, hắn nhất định phải đoạt được Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, hết thảy chỉ có thể dốc toàn lực mà thôi. Cuối cùng, sau khi mọi việc xong xuôi, tất cả cũng mau chóng rời khỏi nơi này. Chuyển cảnh đến một nơi khác, khi màn đêm buông xuống, bên trong căn phòng nhỏ, khi Tiêu Viêm mở cửa ra thì đã thấy Tử Nghiên chờ mình sẵn ở đó. Nha đầu, hiện tại hành tung của ngươi cũng trở nên xuất quỷ nhập thần. Đúng rồi, Hùng Chiến đâu, không đi cùng ngươi sao? Hắn ở ngoài Đan Tháp, nơi này hắn không vào được, ta tới đây là để giúp ngươi một tay. Nghe thế, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ, thấy thế, Tử Nghiên hất hàm nói, đừng coi thường ta, nếu không có ta hỗ trợ, ngươi tuyệt đối không bắt được Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Ngươi có biện pháp sao? Nghe vậy, Tử Nghiên cao hứng, bàn tay khẽ động, từ trong người nàng, một con tử long màu tím cũng chậm rãi bay ra quấn quanh người nàng. Sau đó, cô nàng nhanh nhẩu nói, Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa có bộ dáng thế này có đúng không? Nghe vậy, Tiêu Viêm kinh ngạc, ánh mắt nhìn chằm chằm vào Tử Long trước mắt. Thấy vậy, Tử Nghiên lém lỉnh nói, người biết vì sao Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa lại có hình dáng của tộc ta hay không? Không biết, bởi vì Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa này là do tộc ta nuôi dưỡng. Ngươi nói cái gì? Dứt lời, Tiêu Viêm giật mình, ánh mắt kinh ngạc chẳng nói thành lời. Và liệu rằng tiếp theo Tử Nghiên còn tiết lộ bí mật gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết trong tập 125 các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.